Lại một mùa xuân hoa mai vàng nở rộ, chim én về tiếng pháo nổ rền vang, đón chúa xuân trên khắp mọi làng. Hoa khoe sắc, người người khoe áo mới, đang nô đùa háo hức đón xuân tươi. Tiếng pháo vui xuân, Thùy Linh chúc mọi người sang năm mới vui tươi, tài lộc phát. Và để trở lại chương trình với một bài hát của Thùy Linh sáng tác cũng mang âm hưởng Phật Pháp để gửi tặng cho tất cả quý vị có mặt ngày hôm nay. Và bài hát có tựa đề bài Di Hành. Xin mời quý vị thưởng thức bài hát này. Cảm ơn.